Chào mừng các bạn đến với MMA Talk Hub 2023 mùa thứ 3. Mình là Minh Nguyễn, sáng lập và chủ tịch của Lava Digital Group, một cái media agency độc lập và là đối tác của Spotify tại Việt Nam. Hôm nay tại trường quay thì chúng ta có mời bạn Văn Anh đến từ Beat Network. Xin chào anh Minh, xin chào các khán giả đang theo dõi MMA Talk Hub mùa 3. Em là Vân Anh, giám đốc kinh doanh của công ty cổ phần Beat Việt Nam. Sau đây mời Văn Anh giới thiệu về bản thân cũng như là Beat Network Việt Nam. Trước đây thì mọi người thường quen thuộc và yêu mến với cái tên gọi là BeatVN, và hiện tại thì là Beat Network. Nếu mà để có 30 giây để flex với công ty thì em cũng rất là tự hào được chia sẻ là Beat Network thì hiện tại đang là một trong những mạng lưới sáng tạo nội dung và phát triển cộng đồng hàng đầu trên mạng xã hội tại Việt Nam. Sở hữu hơn 70 kênh với hơn 70 triệu người theo dõi. Và hàng tháng thì Beat Network đang tiếp cận hơn 3 tỷ lượt người dùng. Có thể kể đến một số các cái tên nổi bật mà có thể mọi người đã từng lướt qua, từng follow, như là BeatVN, Chuyện của Hà Nội, Sài Gòn Nghe, Kiến Không Ngủ, Inside the Box. Thì với cái lợi thế nội tại và với sự tin cậy của các cái nhãn hàng, Beat Network cũng đang cung cấp các cái giải pháp truyền thông đa nền tảng như là media booking, tư vấn đào tạo, xây dựng và phát triển các cái kênh cho nhãn hàng và triển khai các cái chiến dịch truyền thông tổng kể. Văn Anh là đã làm trong cái ngành social media và Beat bao lâu rồi? Em thì cũng rất là may mắn được đồng hành với Beat Network tính đến nay là tròn 7 năm. 2016 khi mà nhãn hàng bắt đầu quan tâm đến cái việc là booking trên các cái hot page, cho đến bây giờ thì như anh Minh cũng thấy là việc social media đã trở thành một cái phần không thể thiếu trong các cái chiến dịch truyền thông của nhãn hàng. Vâng, anh có thể chia sẻ một vài cái ấn tượng trong nghề của mình với bạn đọc. Dạ, ấn tượng thì chắc là cũng có khá nhiều. Tại vì trong suốt 7 năm thì em được chứng kiến không chỉ là cái sự phát triển và mở rộng của công ty mà còn là của thị trường, cái mảng social media booking nói chung. Thì có những cái fact nó rất là hay, tức là cái việc xét giá lên kênh ngày xưa thì nó đang không được chuyên nghiệp, không được đồng nhất như bây giờ. Bây giờ mọi người có thể thấy là các cái page hoặc là các kênh nó khá là đồng đều theo hình thức, nó chỉ khác nhau về mức giá thôi. Nhưng còn ngày xưa thì bọn em sẽ xét giá theo cái nhu cầu của khách hàng và theo cái nhu cầu của thị trường cũng thay đổi liên tục. Lúc đầu thì giá đăng ảnh là một mức và giá đăng video lại là một mức, tại vì cái việc mà mình phải download rồi upload lên nó mất nhiều thời gian hơn là so với đăng ảnh. Chi phí và công sức mình bỏ ra chứ không phải là dựa vào cái giá trị mình đem lại cho khách hàng. Đúng rồi, theo cái công sức mà mình bỏ ra đấy ạ. Sau đó thì mọi người thường theo dõi một cái ứng dụng là fanpage Karma, thì mọi người sẽ thấy là cái việc tương tác và tiếp cận của user vào cái khung giờ 20 giờ là cao nhất, và thế là khách hàng lại đổ xô vào cái khung giờ đó, lúc nào cũng sẽ là em ơi 20 giờ còn không, chị muốn lên 20 giờ đó, thì lúc đó bọn em lại thay đổi giá, set theo là khung giờ tối thì là sẽ cao hơn, còn ban ngày thì sẽ là thấp hơn, tức là dynamic pricing. Có một cái cũng rất là hay, đó là em nhớ cái hồi đầu khi mà livestream ạ, thì khá là sơ khai. Lúc đó để mà nhận một cái job livestream của khách hàng là admin sẽ phải đến trực tiếp sự kiện, cầm theo điện thoại và phát live, và chỉ phát được trên cái kênh của mình thôi. Thì admin cũng sẽ phải hoạt ngôn một chút để có thể là vừa livestream vừa tương tác, giao lưu với member. Như bây giờ thì mọi người có thể thấy là cái việc livestream ở trên mạng xã hội nó cực kỳ là chuyên nghiệp, không khác gì các cái chương trình trên truyền hình, với những cái góc quay, với bàn trộn đầy đủ các thiết bị và với những cái thao tác cực kỳ đơn giản là mình có thể live chéo trên toàn bộ tất cả các cái kênh mà mình muốn, mặc dù là admin lúc đó là ở Việt Nam hay là ở nước ngoài đi chăng nữa. Và tất nhiên là để làm được cái chuyện này chúng ta phải có một cái đội ngũ hỗ trợ, và dĩ nhiên cái chi phí như thế thì bây giờ nó phải khác, đúng không? Các bạn hãy nhìn cái đội ngũ mà KOC người ta đang livestream chuyên nghiệp như hiện nay, thì anh thấy rằng là đây là một cái trào lưu mà ở đó là cái kênh social trở thành một cái phương tiện để cho các KOC kiếm tiền, và cái trào lưu này chúng ta gọi là social commerce, là một cái doanh nghiệp mà tiên phong trong cái chuyện phát triển nội dung và xây dựng cộng đồng. Thế thì Văn Anh hãy chia sẻ với lại khán giả ở đây cái quá trình phát triển của cái mạng xã hội tại Việt Nam, để mà từ đó chúng ta có thể hiểu được cái tình hình hiện nay nó như thế nào.
Nếu mà để tóm tắt về cái quá trình phát triển của mạng xã hội cả trên thế giới hay là cả Việt Nam thì em xin phép được dùng hai cụm từ, đó là tốc độ vũ bão và biến đổi không ngừng. Nhưng mọi người cũng biết là mạng xã hội ban đầu xuất hiện với cái nhu cầu cho người dùng, đấy là tìm kiếm và kết bạn. Sau đó thì nhu cầu ngày càng tăng cao trong cái việc là mình muốn tìm hiểu, muốn cập nhật thông tin, và rồi bây giờ thì nó là việc thể hiện bản thân, giải trí cũng như là mua sắm. Thì với cái nhu cầu ngày càng mở rộng của người dùng, bên em cũng có tham khảo một cái báo cáo của We Are Social, đấy là Digital Report 2022. Thì có tổng kết lại cái tốc độ tăng trưởng sử dụng mạng xã hội của người dùng, thì nó luôn luôn ở hai con số từ 2015 đến nay. Và có đỉnh điểm đến có những năm là lên đến hơn 20%. Đấy là một con số nó rất là lớn. Đến 2019, 2020 thì con số này có giảm xuống dưới 10%. Tuy nhiên khi mà đại dịch Covid xảy ra thì cái thói quen, cái hành vi của người dùng hoàn toàn thay đổi, và cái nhu cầu sử dụng mạng xã hội lại tăng cao. Và cái tốc độ tăng trưởng nó lại quay trở lại là trên hai con số. Thế cho nên là em mới chọn cái cụm từ đấy là tốc độ vũ bão. Từ thứ hai đó chính là biến đổi không ngừng. Như mọi người cũng có thể chứng kiến được cái sự ra đời của Facebook, sự ra đời của các cái nền tảng mới như là Insta, như là TikTok. Và không chỉ là các nền tảng mà các cái tính năng trên các nền tảng cũng liên tục được cập nhật. Có thể thấy là các cái nền tảng mạng xã hội đang biến đổi không ngừng, đang update liên tục để có thể đáp ứng được nhu cầu của người dùng. Và chính vì thế thì các cái nhãn hàng cũng như là những đơn vị phát triển cộng đồng giống như là Bit Network thì cũng phải thích nghi rất là nhanh chóng để có thể là bắt kịp theo cái xu hướng. Thì cái việc thay đổi nó diễn ra rất là nhanh chóng, và các bạn thấy rằng cái nhu cầu sử dụng mạng xã hội của người tiêu dùng nó càng ngày trở nên phức tạp. Nó theo cái học thuyết Maslow, tức là ban đầu rất là căn bản, xong sau đó càng ngày anh càng leo lên trên cái đỉnh của cái tháp Maslow. Là một doanh nghiệp tiên phong trong cái mảng này thì Bit Network đã làm gì để mà theo kịp, nắm bắt được cái xu hướng này? Để nắm bắt và theo kịp các cái xu hướng thì trước hết là mình phải có một cái sự thích nghi cực kỳ nhanh chóng. Với Bit Network thì bên em có mở rộng cái mạng lưới, không chỉ là hoạt động ở trên Facebook nữa, mà cũng phải nhanh chóng mở rộng sang TikTok, sang Insta, sang YouTube để có thể là thỏa mãn cái nhu cầu của các cái user. Và không chỉ như vậy, ở trên mỗi cái nền tảng thì còn phải phát triển đa dạng các cái nội dung, chủ đề không chỉ xoay quanh là tin tức giải trí, mà còn sẽ là truyền cảm hứng, sẽ là kiến thức, thậm chí là có cả những cái livestream mua sắm để đáp ứng nhu cầu của user. Rồi, như em biết hiện nay đó là cái social media nó trở thành một phần trong cái cuộc sống hàng ngày của người tiêu dùng, và các cái thương hiệu social media nó trở thành là một phần ở trong cái media strategy. Khi mà doanh nghiệp người ta phát triển cái nội dung trên các cái mạng xã hội, có hai cái cách làm. Một là người ta phát triển trên cái kênh riêng của người ta để người ta có thể kiểm soát được cái thông điệp người ta. Hai là người ta thuê ngoài để mà làm chuyên nghiệp hơn, có thể tiếp cận được nhiều khách hàng. Thế thì làm một cái doanh nghiệp hoạt động trong cái ngành này lâu năm thì em có thể chia sẻ cái tình hình hiện nay và cái phương thức mà các doanh nghiệp hiện nay người ta ứng dụng và áp dụng trong cái chiến lược cái social media này như thế nào? Dạ. Nếu mà chia thành hai cái hướng tiếp cận, đó là một là với các kênh mà doanh nghiệp sở hữu, và thứ hai là với các kênh mà họ đi booking bên ngoài, thì là đúng là đứng từ góc độ nhãn hàng. Và em đang thấy cái xu hướng của các cái doanh nghiệp là họ sẽ sử dụng và kết hợp song song cả hai cái cách thức tiếp cận này. Em xin lấy ví dụ hai cái nền tảng mạng xã hội mà hiện tại đang được mọi người ưa chuộng và sử dụng nhiều nhất hiện nay, đó chính là Facebook và TikTok. Thì đầu tiên là Facebook. Khi mà Facebook phát triển và trở thành một cái mạng lưới xã hội mà có tầm ảnh hưởng nhất hiện nay, thì tất cả các nhãn hàng đều nhìn thấy việc là họ phải sở hữu những cái kênh Facebook, những cái kênh fanpage chính thống là đại diện của nhãn hàng để giao tiếp, để đưa cái thông điệp của nhãn hàng đến với các cái khách hàng tiềm năng. Song song với đó thì các nhãn hàng cũng sẽ đi booking các cái hot page cũng như là các cái trang cá nhân hay là hot fanpage của người nổi tiếng. Tiếp theo đó thì nếu như mọi người để ý thì sẽ có một cái giai đoạn là group trên Facebook. Yes.
rất được mọi người ưa chuộng trong cái việc là booking và seating. Bởi vì fanpage nhiều khi mang tính chất một chiều, quảng cáo nhiều quá, cho nên cái group là nơi thực sự mới là social. Dạ, đúng, chính xác ạ. Thì các nhãn hàng cũng nhìn thấy cái tiềm năng ở group là một nơi quy tụ rất nhiều những cái khách hàng tiềm năng của họ. Thế cho nên là nhiều nhãn hàng cũng bắt đầu là có các cái kế hoạch xây dựng group của riêng mình để có thể chăm sóc khách hàng, để có thể là trao đổi một cách trực tiếp và nhanh chóng, cũng như là còn có thể là xử lý khủng hoảng khi mà nó mới bắt đầu nhen nhóm nữa. Thì đấy là với bên mảng group. Và hiện tại thì mình đang chứng kiến cái sự gọi là trỗi dậy và phát triển mạnh mẽ của TikTok. Thì các nhãn hàng cũng không thể đứng ngoài cái trend này được. Và Bit Network thì cũng nhận thấy có rất nhiều những cái brief của nhãn hàng từ cách đây khoảng tầm 2 năm về cái việc là nhu cầu muốn xây dựng các cái kênh TikTok của nhãn hàng. Và mọi người cũng thấy cái xu hướng mà booking các TikToker, các creator đang dần trở nên rất là phổ biến. Facebook chúng ta vừa có text, vừa có hình, vừa có video, còn TikTok thuần là video. Dạ. Theo em làm trong ngành, em thấy là khách hàng khi mua chuyển sang từ cái Facebook sang cái nền tảng TikTok thì người ta có gặp trở ngại gì? Thực ra là có rất nhiều trở ngại đó. Tại vì là khi mà bước sang một cái nền tảng mới và cái chính sách thì cũng chưa thực sự rõ ràng, cũng như là update liên tục, và cái hình thức thể hiện thì nó lại hoàn toàn khác. Nếu như ở trên các cái fanpage thì mình hoàn toàn có thể sử dụng thiết kế ảnh hoặc là những clip mình quay dựng từ trước, thì sang với TikTok là mình sẽ phải định hình kênh ngay từ đầu, và mình phải có kịch bản cũng như là có nhân vật, có quay dựng, mọi thứ nó sẽ phức tạp hơn, cũng như là yêu cầu về cái mức độ sáng tạo và bắt trend là cực kỳ cao. Thế cho nên là rất nhiều các nhãn hàng khi mà sang một cái nền tảng là TikTok thì thực sự là cũng khá là lúng túng. Bởi vì hiện nay là TikTok nó không phải giống như Facebook ngày xưa là thiên về trong cái chuyện là giao lưu và giải trí, không chia sẻ giải trí, mà bây giờ nó trở thành một cái nơi để bán hàng được. Dạ. Đó. Thế thì cái trào lưu mà chúng ta nói ban đầu là về social commerce, đấy là TikTok người ta đang mở đường. Nhưng mà bây giờ là doanh nghiệp, người ta lúc nào người ta cũng không phải người ta muốn đi ra ngoài người ta thuê được. Người ta lúc nào người ta cũng có xu hướng là mang cái đó về trong nhà. Khi mà người ta mang vào trong nhà, mang vào muốn là tự xây dựng các cái kênh trên mạng xã hội của riêng mình. Thế thì đâu là những cái khó khăn của doanh nghiệp mà Vân Anh có thể chia sẻ để mà doanh nghiệp có thể người ta học hỏi từ cái chuyện này? Dạ. Đây là những cái bài học hoặc là những cái trải nghiệm thực tế của Bit Network trong cái quá trình mà bọn em có trao đổi giao tiếp với cả các cái nhãn hàng. Thì cách đây 2 năm sẽ rất nhiều những cái brief về việc là muốn xây kênh và muốn tìm một cái đơn vị ở bên ngoài thật sự là có kinh nghiệm trong việc là phát triển cộng đồng, cũng như là có những cái kỹ thuật về mặt quay dựng thật là tốt để đảm bảo là có thể xây dựng được những cái kênh TikTok cho nhãn hàng. Tuy nhiên là 2 năm đổ lại đây, khi mà cái tình hình kinh tế thì thực sự là cũng không được tươi sáng cho lắm, nên là ảnh hưởng trực tiếp đến cái thói quen, cái hành vi sử dụng ngân sách cũng như là chi tiêu của các nhãn hàng. Thì nhãn hàng lại có xu hướng là muốn tận dụng cái độ in-house, muốn tự triển khai nhiều hơn là bị phụ thuộc vào một cái đơn vị ở bên ngoài. Thế thì lúc này Bit Network sẽ đóng vai trò làm bên đồng hành, tư vấn và update những cái chính sách về nền tảng, cũng như update những cái chính sách về xu hướng để cho nhãn hàng sau đó là hoàn toàn có thể tự vận hành, tự triển khai, chứ không bị phụ thuộc vào việc sản xuất của một bên thứ ba nữa. Như chúng ta thấy là mạng xã hội nó không phải chỉ để giao lưu kết bạn, mà nó bây giờ nó trở thành cái kênh thương mại để mà mua bán trao đổi hàng hóa. Cái thứ hai là cái trào lưu livestreaming rất dễ, từ trên điện thoại ai cũng có thể làm livestreaming. Thế thì hai cái vấn đề này, hai cái xu hướng này nó thúc đẩy cái chuyện mua bán trên mạng xã hội mà chúng ta hay gọi là social commerce. Cái social commerce nó ra đời, nó bổ sung thêm cho một cái kênh để các doanh nghiệp có thể làm e-commerce online. Thì em có nhận định gì về sự phát triển của e-commerce tại Việt Nam trong những năm tới? Với cái sự phát triển của e-commerce hay là social commerce trong thời gian tới thì không biết là anh Minh như thế nào, chứ với bản thân em thì khoảng 1 tháng gần lại đây là em đang phải cai nghiện shopping ở trên livestream. Nghiện đến mức mà đôi khi là mua hàng đủ rồi đấy ạ,
Thế nhưng mà vẫn cứ vào xem, vẫn cứ phải vào xem để biết đâu có cái deal hời, hoặc là vào xem thôi, đôi khi là chỉ để thỏa mãn gọi là cái nhu cầu như thành một cái thói quen của mình thôi. Đó ạ. Thì mình có thể thấy là livestream hiện tại đã trở thành một cái kênh bán hàng cực kỳ hiệu quả cho bất kỳ nhãn hàng nào. Gần đây thì em có đọc một cái bài báo có một cái nhận định, đó là nhiều doanh nghiệp hồi sinh nhờ cái xu hướng livestream bán hàng. Các cái nền tảng mạng xã hội hiện nay cũng nhận thấy rất rõ cái sự quan trọng của livestream và cũng đang update thêm những cái tính năng để bổ trợ, để support làm sao cho cái việc bán hàng trên livestream trở nên thật sự là thuận tiện và thúc đẩy cái sức mua của người dùng. Ví dụ như là sắp tới thì Facebook cũng sẽ có thêm cái tính năng mua hàng giống như là TikTok. Và các bạn hoàn toàn có thể là xem livestream và cho vào giỏ hàng thanh toán một cách rất là nhanh chóng, chỉ vài cú click. Như vậy trong cái trào lưu này thì Bit Network đã làm cái gì để hỗ trợ khách hàng của mình? Với cái trào lưu này thì với cái lợi thế là sở hữu những cái hệ thống kênh nội bộ với cái lượng follow rất là lớn, thì Bit Network hoàn toàn có thể kết hợp với nhãn hàng để tổ chức những cái buổi livestream ở trên các kênh. Những cái buổi livestream đó thì như mọi người sẽ thấy là xu hướng hiện tại bây giờ sẽ không chỉ đơn thuần là để bán hàng nữa, mà sẽ còn là giải trí. Và mình gần đây cũng đã làm quen với một cái thuật ngữ, đó là shoppertainment, nghĩa là vừa là bán hàng, đồng thời là vừa mua hàng và vừa là giải trí trên những cái chương trình livestream đó. Thì nếu như vậy cái xu hướng social commerce này, và anh nhận định nó sẽ tiếp tục phát triển như thế nào? Nó chắc chắn là sẽ tiếp tục phát triển. Tại vì cũng như vừa nãy em có chia sẻ là đến nền tảng social như Facebook cũng hiểu, cũng nhìn ra được cái xu hướng đó, nên là mới update những cái tính năng mới để làm sao có thể là thu hút và giữ chân người dùng, thỏa mãn được cái nhu cầu mua sắm của họ, cũng như là cái nhu cầu kích cầu thúc đẩy hàng hóa của nhãn hàng. Thế cho nên là social commerce vẫn sẽ tiếp tục là những cái từ khóa mà còn hot trong cái thời gian tới, và cụ thể là shoppertainment. Sắp tới thì chắc là mọi người sẽ có chứng kiến rất nhiều những cái show của nhãn hàng kết hợp với có thể là nghệ sĩ, có thể là các cái hot page, hot group, để vừa là giao lưu vừa là giải trí, nhưng đồng thời cũng là để bán hàng cho user. Chúng ta nói về cái xu hướng phát triển của mạng xã hội tại Việt Nam, và chúng ta điểm qua các cái vài cái xu hướng con như là social commerce, live streaming. Thế thì Vân Anh hãy rút ra cái bài học cho các cái doanh nghiệp để ứng dụng vào trong cái chiến lược social media của mình. Dạ vâng. Trong cái thời đại mà mạng xã hội vẫn đang gọi là thay đổi và biến đổi không ngừng như hiện tại, thì có một cái lời khuyên cho các doanh nghiệp là hãy luôn luôn trong cái tư thế là sẵn sàng thích nghi để có thể là bắt kịp các cái cơ hội. Và các doanh nghiệp thì cũng hãy tự tin cũng như là vững tin, vì trong cái quá trình phát triển đó thì sẽ luôn có cái sự đồng hành của các cái đơn vị sáng tạo nội dung và phát triển cộng đồng giống như là Bit Network, để có thể mang lại và lan tỏa những cái giá trị đến cho khách hàng, cũng như là giúp đỡ các cái doanh nghiệp có thể nắm bắt được những cái cơ hội kinh doanh mới, tạo ra những cái luồng doanh thu đột phá. Mạng xã hội nó phát triển ngày càng nhanh và phức tạp, và bạn phải thích nghi, nhưng không nhất thiết bạn phải tự làm, bởi vì bạn phải có những cái đối tác, đúng không? Giống như những cái agency giống như Bit để mà giúp các bạn cùng làm, đúng không? Để đem lại một cái sự đột phá trong doanh thu. Nhưng mà sau một quá trình làm dài trong cái ngành social media này, đâu là bí quyết để mà có được một cái sự phát triển bền vững trên mạng xã hội? Thì theo Vân Anh. Thực ra đây cũng là một cái câu hỏi mà bọn em Bit Network gặp khá nhiều, khi mọi người hỏi về cái bí quyết làm sao mà có thể phát triển rất là nhanh chóng và với một cái mạng lưới sáng tạo nội dung rất là lớn trên mạng xã hội. Thì chắc là nó cũng chỉ gói gọn vào mấy từ đơn giản này thôi, đó là hãy coi khách hàng là trọng tâm. Khi mà nhãn hàng dù là dùng bất cứ cái hình thức quảng cáo nào thì hãy luôn coi khách hàng là cái trọng tâm, và phải làm sao để có thể đem đến cho khách hàng nhiều cái giá trị nhất. Cảm ơn Vân Anh đã chia sẻ và cùng Bit Network đã tham gia chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn anh Minh, cảm ơn MMA Talk Hub 13 đã cho Vân Anh và Bit Network có cái cơ hội này. Xin chào các bạn.